Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì cũng gần Tết rồi đó, nên mình nhận được yêu cầu mình sẽ làm cái món pate hay là thịt nguội. Thì mời các bạn đăng ký kênh để luôn theo dõi cái video miễn phí từ mình nha. Thì mình dùng đây là 1 kg thịt đùi heo. Thì cái này là cái phần nạc đùi các bạn cũng có thể dùng nạc lưng hoặc là thịt thăn cũng được luôn. Tiếp theo là 1 kg da heo. Da heo các bạn chọn cái da mà nó hơi dày một chút thì nó ngon hơn ha. Và mình sẽ rửa nước muối cho nó sạch, cạo sạch cái phần lông cho nó trắng cái phần da heo. Tiếp theo nữa thì mình dùng 2 cái bong bóng heo. Bong bóng này thì 2 kg thì mình dùng 2 cái. Trước hết thì các bạn bắt nửa nồi nước lên, mình sẽ cho vào đây 3 muỗng canh giấm. Mình cho vô luộc chung với cái nước giấm này là để cho cái da heo nó được trắng nè, và cũng như là nó sạch nữa. Cho hết vô khi nước nóng. Rồi mình sẽ đậy nắp lại và mình luộc 10 phút với lửa vừa. Trong khi luộc da heo thì mình cho muối vô, mình bóp cái bong bóng heo. Bong bóng heo này nó sẽ có 2 mặt, một mặt trái và một mặt phải, các bạn bóp 2 mặt luôn nha. Bóp muối sơ rồi mình sẽ rửa qua nước lạnh cho nó sạch muối. Rồi tiếp tục các bạn cho vào đây một ít giấm nuôi hoặc là giấm gạo cũng được luôn. Mình rửa cho nó trắng cũng như là sạch cái nhớt của cái bong bóng nè. Bóp cho kỹ, rửa sạch hết. Rồi mình cho rượu vô. Rượu trắng này mình sẽ cho vô mình ngâm. Ngâm ở đây để cho cái bong bóng nó thơm, nó không có bị hôi. Quay trở lại thì mình luộc được 10 phút da heo. Các bạn không cần phải luộc nhiều nha. Tính từ lúc mình cho vô trong nước là nước nóng là mình luộc 10 phút là vừa. Rồi bây giờ sẽ vớt lên. Luộc nhiều quá nó cũng mục nữa. Vớt lên các bạn cho vô trong cái gỗ nè, cho nó ráo nước. Rồi mình sẽ để da heo ở đây, cho da heo của mình nó nguội hoàn toàn. Trong lúc đó thì mình chuẩn bị 2 củ tỏi. Thì 2 củ vừa vừa thôi các bạn, khoảng chừng 100g Mình bóc vỏ xong rồi mình cho vô cối mình xay cho nó nhanh. Nếu không xay thì các bạn băm. Xay xong rồi nè. Xay nhanh lắm các bạn, mình nhấn 2-3 cái là bắt đầu nó nhuyễn vậy nè, tiện lợi nữa. Rồi cho ra cái dĩa. Thì cái phần tỏi này sẽ chia ra làm 2 phần để mình làm. Một phần thì mình cho vô trong dầu, mình sẽ phi cho nó thơm, khoảng chừng 3 muỗng canh dầu. Phi cho tỏi nó vàng thơm. Rồi bây giờ nó vàng vậy là được rồi nè. Mình sẽ tắt bếp ha, đừng có để lâu quá. Xong thì bây giờ đi cắt thịt. Thịt các bạn nhớ cũng rửa qua nước muối luôn, rồi mình để cho thật là ráo nước. Rồi mình sẽ cắt ra những cái lát nhỏ nhỏ. Cắt nhỏ nhỏ mỏng mỏng vậy đó, các bạn đừng có cắt dày quá nha. Rồi cắt xong rồi nè, các bạn tiếp tục mình cắt cho hết thịt. Rồi bây giờ mình sẽ đi cắt cái phần da heo. Trong khi mà da nó nguội rồi thì mình cắt mỏng mỏng luôn. Cắt thiệt là nhỏ để mình trộn vô nó mới ngon. Da này các bạn chọn cái da dày nó ngon. Rồi tiếp tục thì mình chuẩn bị nước mắm nè, các gia vị nè, bột ngọt, hạt nêm và đường, tiêu hạt hay là tiêu xay luôn. Và đây là 1 muỗng cà phê muối hồng để tạo cái độ hồng cho thịt. 2 ống ớt xanh. Ớt xanh để cho thịt của mình nó thơm ha. Rồi mình sẽ cho hết cái phần da mình cắt vô nè. Cho vô hết vô trong thịt. Bóp sơ cho da nó rời ra. Thì mình dùng cái tỷ lệ 1 thịt và 1 da là mình thấy cái cái pate của mình nó ngon á. Rồi cái phần tỏi nè, mình cũng cho thêm một cái củ hành tím nhỏ nhỏ vô để cho nó thơm thịt. Tỏi hồi nãy mình chừa lại mình cho vô luôn. Tỏi phi các bạn cũng cho vô hết luôn. Cái tỏi phi mình thấy cái màu rất là ngon nè. Cho vô hết luôn. 2 muỗng canh bột nêm, 5 muỗng canh đường. Cái muỗng canh mình lường là muỗng canh dừa. 1 muỗng canh bột ngọt. 1 muỗng canh nước mắm ngon. 1 muỗng canh tiêu hạt và tiêu xay luôn, 2 thứ. Nếu không có muối hồng các bạn có thể thay thế bằng 1 muỗng canh nước mắm.
2 ống ớt xanh các bạn cũng có thể thay thế bằng 1 muỗng cà phê bột ngũ vị hương. Tuy nhiên thì cái mùi nó sẽ không bằng ớt xanh nha. Và cái muối hồng thì để cho thịt của mình nó ngon. Muối hồng mình được phép dùng trong thực phẩm. Các bạn đừng có dùng muối diêm nha, muối diêm ăn rất là độc. Mình bóp và mình nhồi thật là đều để cho cái da cũng như là cái thịt heo nó đều ngấm cái gia vị. Trộn ớt xong thì các bạn để ở đây cho thịt của mình nó 30 phút. Trong lúc đó thì các bạn vớt cái bong bóng này lên nè, mình vớt lên cho nó ráo cái rượu. Rồi quay trở lại cái thau thịt thì mình để được 30 phút, các bạn sẽ nhồi trở lại để cho nó đều lại một lần nữa. Mình dùng cái chai á, mình cắt để mình làm cái quặng. Thì cái chai nó có cái miệng nó lớn hơn so với cái quặng á, mình dễ cho cái phần thịt vô cái bong bóng. Rồi các bạn nhét vô ha. Mình lấy đũa nè, mình xơm cho nó nhanh rớt xuống. Trong khi mà mình bóc vô, các bạn nhớ bóc cho thật là đều nha, vừa da vừa thịt. Thì cái bong bóng của mình nó dồn lên nó mới đều. Đây mình làm xong hết 2 cái bong bóng nè, 2 kg. Thì mình làm 2 cái bong bóng. Rồi các bạn dùng cây kim á, mình may cái đầu nó lại. May cho nó chặt, thì chút nữa mình hấp á, mình còn dằn nó nữa, nó không có bị bung. May xong hết rồi nè. Mình dùng thêm cái lá chuối để mình gói nó lại. Lá chuối này mình chỉ quấn để cho cái đòn pate của mình nó được chặt hơn thôi, chứ không có gì. Các bạn cũng có thể thế bằng cái giấy nến nướng bánh cũng được nữa. Rồi mình sẽ bó sơ nó lại. Bó cho nó chặt á, thì một chút nữa các bạn mình hấp lên đó, mình còn xơm nó ra cái chất nước á. Bó vậy nè, sơ sơ thôi, không có cần kỹ quá. Để chút nữa cho nó ra nước thì cái đòn pate của mình nó mới dễ dặt. Rồi mình cho mình hấp luôn nè. Pate này có 2 cách, các bạn có thể nấu luộc trong nước hoặc là hấp. Thì hấp á mình thấy nó ngon hơn á. Mình sẽ hấp lửa vừa đúng 2 tiếng đồng hồ luôn. Hấp khoảng chừng nửa tiếng thì mình dỡ ra nè. Mà bây giờ nó căng phình nè các bạn, bây giờ các bạn xơm nó nha. Xơm nó để cho nó xì nước ra nè. Đó các bạn thấy không? Mình xơm xong mình thấy cái đòn pate nó teo lại liền nè. Đó, nó tôm nước ra quá trời luôn. Cho nó ra nước vậy á, thì cái pate nó mới chặt nha, nó dẻ. Đậy nắp lại mình hấp tiếp tục. Thì trong lúc nấu các bạn có thể xơm khoảng chừng 2 đến 3 lần để cho cái đòn pate của mình nó dễ dặt nha, nó ngon. Rồi bây giờ mình sẽ tháo dây, mình lấy lá chuối bỏ hết luôn. Tiếp tục mình hấp tiếp. Hấp đến khi nào đúng 2 tiếng đồng hồ. Bây giờ nè các bạn xơm thử nè. Cái chả của mình nó mềm thì mình vớt nó ra. Luộc thì mình luộc khoảng chừng 1 tiếng rưỡi, còn hấp thì mình hấp 2 tiếng đối với đòn pate 1 kg. Vớt ra hết luôn. Rồi mình cho vô trong cái gỗ. Các bạn sẽ dùng cái vật nặng để mình đè nén nó xuống. Mình dùng 2 cái miếng sắt này 10 kg á, để mình đè nó xuống để cho cái đòn pate nó dẻ. Đè khoảng chừng 1 tiếng đồng hồ thì bây giờ nó ra nước nhiều lắm rồi nè. Bây giờ cái đòn chả của mình nó cũng cứng nữa. Vậy là được rồi ha. Các bạn đè khoảng chừng tiếng là nó nguội rồi. Nó nguội bớt, nó vẫn còn hơi ấm ấm. Thì mình sẽ cho vô trong cái màng bọc, mình gói nó lại cho nó kín. Gói xong, các bạn có thể cho vô trong nước đá mình ướp, hoặc là mình cho vô trong tủ đông. Gói cho kín lại mình sẽ cho vô trong tủ đông. Rồi các bạn cho vô tủ đông khoảng 1 đêm ha, tới sáng ngày mai. Sáng hôm nay á, thì mình đi lấy cái pate mình quay cho các bạn xem nè. Mình để 1 đêm mà đó. Thì các bạn làm á, mình làm từ sáng ngày hôm qua mà mình làm tới tối luôn, nên mình cho vô trong tủ lạnh luôn á các bạn. Bây giờ nó cứng lắm rồi nè. Để cho nó nguội bớt rồi mình sẽ tháo cái màng bọc ra, mình cắt ra. Làm cái này thì nó hơi lâu, nhưng mà mình làm xong á mình ăn rất là ngon.
Nó tiết kiệm hơn nhiều so với mình mua, và nó cũng ngon hơn so với mình mua nữa. Đây mình cắt ra nè. Wow, các bạn nhìn thấy bên trong ngon không? Cái phần thịt thì nó hồng hồng nè, cái da nó xen lẫn với thịt, nhìn rất là bắt mắt. Pate bong bóng hay là chả nguội, cứng ngắc luôn, cắt rất là dai nha. Cái pate này á, quan trọng nhất là các bạn phải cho nó dẻ, nó càng dẻ thì nó càng ngon á. Đó, rất là dẻ dặt, ngon lắm luôn. Có thể ăn kèm với muối tiêu chanh ha, hoặc là muối ớt cũng được nữa. Đây, cái miếng pate của mình đây rất là ngon luôn. Thì mình cũng có một cái video làm cái món chả nguội nè, thịt nguội, thì các bạn cũng có thể xem thêm ha. Chả lụa của mình cực kỳ ngon luôn, màu sắc cũng đẹp nữa. Ăn thì mình chấm với muối tiêu, rất là ngon nha các bạn. Vừa ăn thì các bạn nêm giống thịt mình vậy đi, ăn rất là ngon. Mình không cần chấm cũng ngon nữa. Nhưng mà bạn nào thích ăn đậm đà hơn thì mình chấm thêm muối tiêu. Còn nếu không thích ăn bình thường thì mình khỏi chấm. Rồi đến đây thì mình chúc các bạn có thêm một món pate ăn thật là ngon miệng và với công thức cực kỳ đơn giản của mình. Chúc các bạn đón Tết thật là ấm cúng vui vẻ. Cũng như là đừng quên đăng ký kênh ủng hộ mình, like và chia sẻ các video để cảm ơn. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Và cái chả này các bạn ăn tới đâu á, thì mình lấy ra mình cắt tới đó ha. Phần còn lại á, thì mình cho vô trong tủ lạnh để khi nào mà mình ăn á, thì mình lấy ra mình cắt. Như vậy á, thì chả nó lạnh nó mới ngon.